Hàng nghìn người đã bị mất nhà cửa sau khi một đám cháy lớn thiêu rụi khu dân cư nghèo Isla Puting Bato ở thủ đô Manila của Philippines. Tới lúc này chưa có báo cáo về con số thương vong. Sở Cứu hỏa Manila cho biết, đám cháy bắt đầu vào lúc khoảng 8 giờ sáng giờ địa phương. Theo Sở Cứu hỏa Manila, hầu hết các ngôi nhà trong làng được làm từ vật liệu nhẹ dễ cháy và ngọn lửa nhanh chóng lan rộng khắp khu vực, nơi liền kề với một cảng container. Ít nhất 2.000 hộ gia đình, tương đương khoảng 10.000 người, được báo cáo là mất nhà cửa. Lực lượng bảo vệ bờ biển và không quân đã triển khai 2 máy bay và 4 tàu thuyền để hỗ trợ kiểm soát đám cháy. Thị trưởng Manila Honey Lacuna tuyên bố sẽ hỗ trợ người dân phải di rời do đám cháy lớn này. Chúng tôi sẽ đảm bảo rằng những người sơ tán nhận được hỗ trợ tiền mặt, thực phẩm và vật liệu để xây dựng lại nhà cửa của họ. Bà nói trong một tuyên bố, đồng thời cho biết chính quyền sẽ tìm các nơi khác để di rời khu dân cư này, bởi vì Isla Puting Bato không còn là nơi an toàn cho họ nữa. Bali, inuna namin yung mga anak namin na alikasin bago yung mga gamit namin na ilikas din. Siyempre, nanlulumo, wala nang hanap buhay, wala pang bahay. Lahat wala eh. Hindi ka na nga makakain. Grabe itong inabot namin. Papasko pa naman.